unsent letters. Her name was Lynn, a name as gentle as a breeze. Though her life was weighed down by unspoken losses, Lynn once loved a man named Fong, someone she believed would be her final harbor in the stormy sea of love. They met on a rainy afternoon, under the awning of an old coffee shop. He stood there, hair dripping wet, his eyes glowing like a small flame in the midst of a downpour. Lynn didn't know then that this flame would ignite her heart, only to flicker out without a goodbye. Fong was a quiet man, but every word he spoke seemed to carve itself into Lynn's soul. He talked of big dreams, of faraway places, and promised he'd take her with him someday. Lynn believed him, with all the innocence of a heart that had never known betrayal. They fell in love through long evenings by the riverbank, through the handwritten letters he sent her when he was away on business. Those letters weren't fancy, but they overflowed with feeling. "My Lynn," he'd always start, "you're the only light in my darkest days." But then, one day, Fong disappeared. No text, no call, no explanation. He slipped out of Lynn's life like a gust of wind carrying off the last leaf of winter. His phone rang unanswered, then went dead. Lynn went to the apartment he rented, only to find it empty, as if he'd never existed. She didn't cry or scream. She just sat on the cold floor, clutching the last letter he'd sent. "I'll be back soon. Wait for me." Days turned into weeks, and the pain inside Lynn grew. It wasn't loud or explosive, it gnawed at her quietly, like a small creature lurking in the shadows. She started writing letters to Fong, not to send them, because she knew he'd never read them. She wrote to hold on to whatever was left of him, to cling to the fragments of herself. Every night, she sat at her old wooden desk, under the dim glow of a yellow lamp, letting her pen spill her heart onto the page. Letter 1. Fong. It rained today, and I missed you. Where are you that you couldn't tell me a single word? Letter 10. Do you know how long I've waited? I'm not angry, I just want to understand. Letter 100. I'm starting to think you never loved me. But why won't my heart believe it? 365 letters, one for every day of a year. She stacked them neatly in a small wooden box, tied shut with a red ribbon, a color Fong once said suited her perfectly. She didn't send them, not because she didn't want to, but because she had nowhere to send them. Fong was gone, vanished like a ghost into the night. Time passed, and Lynn learned to live with the ache. She stopped crying when she heard an old song they used to love, stopped startling when she saw someone with his familiar stride. But the letters stayed, an unerasable part of her. Then one day, an old friend of Fong's came to see her. His name was Nam, someone Lynn had only met in passing. Nam looked at her, his eyes hesitant, then set a yellowed envelope on the table. "Lynn, I think you deserve the truth," he said, his voice low, holding something back. "Fong didn't abandon you, he didn't have a choice." Inside the envelope was a letter, not from Fong, but from a doctor. Lynn's hands trembled as she opened it. The words were stark and cold. Fong had been diagnosed with a terminal illness, a disease with no cure. He'd known his time was short, and he'd chosen to leave so Lynn wouldn't have to watch him waste away. Tucked inside was one last note from Fong, written in shaky, fading handwriting. "My Lynn, forgive me for not being brave enough to say goodbye. I didn't want you to hurt, but I guess I got it wrong. Live happily." For me. Lynn sat there for a long time, tears falling onto the blurred ink. She didn't know whether to hate him or pity him. He'd tried to shield her with his silence, but that silence had been the sharpest knife to her heart. She opened her wooden box, staring at the letters she'd written, and realized they weren't just for Fong, they were how she'd healed herself. Each one was a piece of her pain, her love, her letting go. That night, Lynn burned the letters. A small fire flared in her backyard, consuming every word she'd poured out in tears. She didn't cry this time. She just stood there, watching the ashes rise into the sky, and whispered, "Fong, I forgive you. Rest in peace now." But deep inside, one question lingered, unanswered. If he'd been brave enough to tell her, could they have written a different ending together? Lá thư không gửi. Cô ấy tên là Linh, một cái tên nhẹ nhàng như gió,
nhưng cuộc đời cô lại nặng trĩu những mất mát không lời. Linh từng yêu một người đàn ông tên Phong, người mà cô tin rằng sẽ là bến đỗ cuối cùng trong hành trình tình yêu của mình. Họ gặp nhau vào một buổi chiều mưa, dưới mái hiên của một tiệm cà phê cũ kỹ. Anh đứng đó, tóc ướt át, đôi mắt sáng như ngọn lửa nhỏ giữa cơn giông. Linh không biết rằng, ngọn lửa ấy sẽ cháy rực trong tim cô, rồi lụi tắt không một lời từ biệt. Phong là một người ít nói, nhưng mỗi lời anh thốt ra đều như khắc sâu vào tâm trí Linh. Anh kể về những giấc mơ lớn lao, về những chuyến đi xa, và hứa sẽ đưa cô đi cùng một ngày nào đó. Linh tin anh, tin bằng tất cả sự ngây thơ của một trái tim chưa từng biết đau. Họ yêu nhau qua những buổi tối dài ngồi bên bờ sông, qua những lá thư tay anh viết cho cô khi anh phải đi công tác xa. Những lá thư ấy không cầu kỳ, nhưng đầy ắp tình cảm. Linh của anh thường bắt đầu như thế: em là ánh sáng duy nhất trong những ngày tối tăm của anh. Nhưng rồi, một ngày, Phong biến mất. Không một tin nhắn, không một cuộc gọi, không một lời giải thích. Anh rời khỏi cuộc đời Linh như cách cơn gió cuốn đi chiếc lá cuối cùng trên cành cây mùa đông. Điện thoại của anh đổ chuông trong vô vọng, rồi chuyển sang chế độ không liên lạc được. Linh tìm đến căn hộ anh thuê, chỉ để thấy nó trống rỗng, như thể anh chưa từng tồn tại. Cô không khóc, không gào thét. Cô chỉ lặng lẽ ngồi xuống sàn nhà lạnh lẽo, tay nắm chặt lá thư cuối cùng anh gửi: anh sẽ sớm trở về, chờ anh nhé. Ngày qua ngày, nỗi đau trong Linh lớn dần. Nó không ồn ào, không bộc phát, mà âm thầm gặm nhấm cô như một con thú nhỏ ẩn trong bóng tối. Cô bắt đầu viết thư cho Phong. Không phải để gửi, vì cô biết anh sẽ không bao giờ đọc. Cô viết để giữ lấy chút gì đó còn sót lại từ anh, để níu giữ những mảnh vỡ của chính mình. Mỗi tối, cô ngồi bên bàn gỗ cũ, dưới ánh đèn vàng mờ nhạt, và để ngòi bút trôi theo dòng cảm xúc. Lá thư thứ nhất: Phong, hôm nay trời mưa, em nhớ anh. Anh ở đâu mà không nói với em một lời? Lá thư thứ 10: anh có biết em đã chờ anh bao lâu không? Em không giận, chỉ muốn hiểu. Lá thư thứ 100: em bắt đầu nghĩ anh chưa từng yêu em. Nhưng sao trái tim em vẫn không chịu tin điều đó? 365 lá thư, một lá mỗi ngày trong suốt một năm. Cô xếp chúng gọn gàng trong một chiếc hộp gỗ nhỏ, buộc chặt bằng dải ri băng đỏ màu mà Phong từng nói rất hợp với cô. Cô không gửi chúng, không phải vì cô không muốn, mà vì cô không biết gửi đi đâu. Phong đã biến mất hoàn toàn, như một bóng ma tan vào màn đêm. Thời gian trôi qua, Linh dần học cách sống với nỗi đau. Cô không còn khóc khi nghe một bài hát cũ hai người từng thích, không còn giật mình khi thấy ai đó có dáng đi giống anh. Nhưng những lá thư vẫn ở đó, như một phần không thể xóa bỏ của cô. Cho đến một ngày, một người bạn cũ của Phong tìm đến. Anh ta tên Nam, một người Linh chỉ gặp thoáng qua vài lần khi còn yêu Phong. Nam nhìn cô, ánh mắt đầy do dự, rồi đặt xuống bàn một chiếc phong bì đã ngả vàng. Linh, tôi nghĩ cô nên biết sự thật, Nam nói, giọng trầm như cố kìm nén điều gì đó. Phong không bỏ rơi cô. Anh ấy không có lựa chọn. Chiếc phong bì chứa một lá thư không phải của Phong, mà của một bác sĩ. Linh mở ra, tay run rẩy. Những dòng chữ khô khốc hiện lên. Phong đã phát hiện mình mắc bệnh hiểm nghèo, một căn bệnh không thể chữa khỏi. Anh biết mình không còn nhiều thời gian, và anh chọn rời đi để Linh không phải chứng kiến anh suy kiệt từng ngày. Lá thư cuối cùng trong phong bì là của chính Phong, viết bằng nét chữ nguệch ngoạc, yếu ớt. Linh của anh, tha thứ cho anh vì đã không đủ dũng cảm nói lời tạm biệt. Anh không muốn em đau, nhưng có lẽ anh đã sai. Hãy sống thật hạnh phúc, vì anh. Linh ngồi lặng hồi lâu, nước mắt rơi xuống từng dòng chữ đã nhòe mực. Cô không biết mình nên giận hay nên thương Phong. Anh đã chọn cách bảo vệ cô bằng sự im lặng, nhưng sự im lặng ấy lại là lưỡi dao sắc nhất cắt vào tim cô. Cô mở chiếc hộp gỗ, nhìn đống thư mình viết, và nhận ra chúng không chỉ là lời nhắn gửi cho Phong, mà còn là cách cô tự chữa lành. Mỗi lá thư là một mảnh ghép của nỗi đau, của tình yêu, và của sự buông bỏ. Đêm đó, Linh đốt những lá thư. Ngọn lửa nhỏ bùng lên trong sân nhà, cuốn đi từng dòng chữ cô từng viết trong nước mắt. Cô không khóc nữa. Cô chỉ đứng đó, nhìn tro tàn bay lên trời, và thì thầm, Phong, em tha thứ cho anh. Giờ anh có thể yên nghỉ rồi. Nhưng trong lòng cô,
Một câu hỏi vẫn mãi không có lời đáp, nếu anh dũng cảm nói ra, liệu họ có thể cùng nhau viết nên một cái kết khác?